Bán nhà và đất vườn. Nở hậu 12 mét, dài 70 mét. Mặt tiền lộ nhựa xe tải quay đầu. Cặp sông rộng đất đã rào bao quanh. Mặt tiền lộ và sông có nhiều ngã rẽ, vừa có thể làm nhà vườn, vừa có thể mua bán. Mái hiên tre trước sau nhà rộng rãi. Nhà có 2 phòng ngủ, WC, bếp, phòng khách. Thoáng mát, trên đất có ao cá thả cá và trồng một số cây ăn trái.